Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của CTT Shop. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình cơ bản dòng firewall Cisco Firepower 1000 series bao gồm các mã FPR 1010, 1120, 1140 và 1150 chạy firmware FTD. Dòng firewall 1000 series sẽ có hai loại firmware là ASA và FTD. Với firmware ASA thì các bạn sử dụng ASDM để cấu hình tương tự như dòng firewall cũ. ASA chỉ hỗ trợ firewall cơ bản, nghĩa là các bạn chỉ lọc được dựa trên địa chỉ IP, MAC và port dịch vụ, không có các tính năng về Threat Defense. Còn nếu các bạn cần các tính năng yêu cầu license như antivirus, lọc ứng dụng, lọc web, IPS thì các bạn sẽ cần phải chọn sang dòng FTD. Khi đặt hàng các bạn sẽ thấy có hai mã khác nhau tương ứng với hai firmware khác nhau. Ví dụ dòng FPR 1010 sẽ có hai mã là FPR 1010 ASA K9 chạy firmware ASA và FPR 1010 NGFW K9 chạy firmware FTD. Các bạn hoàn toàn có thể cài đặt lại để chuyển đổi giữa hai firmware này. Việc chuyển đổi thì cũng tương đối đơn giản thôi. Tuy nhiên nếu mua mới thì các bạn nên chọn trước để tránh mất thời gian. Cisco FPR 1000 series chạy FTD cũng có nhiều cách quản trị khác nhau thông qua CLI, giao diện web local, hoặc trên các giải pháp quản trị tập trung như FMC hoặc Cisco Defense Orchestrator Cloud. Giao diện CLI thì khá khó để cấu hình, FMC hoặc Cloud thì yêu cầu các bạn cần mua thêm license hoặc thiết bị để xây dựng hệ thống quản trị tập trung, nên mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình trên giao diện web local. Đầu tiên, các bạn cần nắm được cách kết nối dây mạng. Các sản phẩm thuộc dòng Firepower 1000 series đều có chung cách thiết kế về cổng và cách kết nối cũng tương tự nhau. Đây là mô hình chung cho toàn bộ dòng này. Dây console thì là tùy chọn thôi. Dòng FTD này giao diện dòng lệnh sẽ tương đối khác nên nếu các bạn không làm quen thì sẽ rất khó để tiếp cận. Với firmware FTD thì các bạn nên dùng giao diện web. CLI chỉ dùng khi debug, thay đổi firmware hoặc xử lý sự cố thôi. Đối với cổng quản trị thì nếu các bạn có VLAN quản trị riêng thì có thể kết nối vào cổng này và đặt IP tương ứng. Mặc định thì cổng này sẽ nhận IP từ DHCP server. Các bạn có thể truy cập vào giao diện web thông qua IP của cổng này cũng được. Có một lưu ý là firewall sẽ sử dụng IP của cổng quản trị này để kết nối lên cloud nên bắt buộc các bạn sẽ cần phải làm cho cổng này có internet nếu muốn kích hoạt license. Trong trường hợp sử dụng VLAN quản trị riêng thì các bạn sẽ kết nối cổng này vào suite quản trị và đảm bảo VLAN quản trị có thể ra được internet. Nếu không có VLAN quản trị riêng, các bạn sẽ kết nối cổng này vào các cổng Inside phía bên này cũng được. Khi đó cổng quản trị sẽ nhận IP thuộc giải Inside và truy cập Internet theo giải Inside này. Các cổng được khoanh đỏ phía bên trái này là các cổng Inside. Mặc định thì tất cả các cổng từ cổng 2 trở đi sẽ thuộc VLAN 1, IP giải 192.168.95.0/24 và có name IP là Inside. Các bạn cắm thiết bị vào cổng nào cũng được. Khi các bạn cắm máy tính vào các cổng Inside được khoanh đỏ thì máy tính sẽ nhận IP giải 192.168.95.0/24 và chúng ta có thể truy cập vào firewall thông qua IP mặc định là 192.168.95.1. Cổng 1 mặc định trên tất cả các mã thuộc dòng Firepower sẽ là cổng kết nối ra Internet, đã được cấu hình sẵn name IP là outside và có biểu tượng quả địa cầu phía trên này là biểu tượng của Internet. Các bạn có thể sử dụng luôn cổng này để nối ra Internet hoặc có thể cấu hình cổng khác đều được. Nếu sử dụng mặc định thì chúng ta sẽ giảm được kha khá các bước cấu hình. Tóm tắt lại thì cổng 1 các bạn sẽ nối ra Internet, từ cổng 2 trở đi cắm xuống LAN, máy tính và sang cổng quản trị là được. Trên máy tính các bạn để nhận DHCP thì máy tính sẽ nhận được IP. Trong trường hợp máy tính không nhận được IP thì các bạn có thể đặt IP trên máy cùng giải 192.168.95.0/24 là được. Sau đó các bạn mở trình duyệt web và truy cập vào IP 192.168.95.1 bằng HTTPS. Đăng nhập với tài khoản mặc định là admin, mật khẩu là admin123. Nhấn Accept.
Firewall sẽ yêu cầu chúng ta đổi tài khoản mặc định. Các bạn nhập password mới vào. Pass mới cần phải tuân thủ theo quy tắc của Cisco. Các bạn thấy tích xanh hết bên dưới là được. Như vậy là các bạn đã truy cập được vào trang quản trị của Firewall. Do có nhiều mô hình triển khai và thiết kế mạng khác nhau nên mình sẽ sử dụng mô hình đơn giản nhất này để các bạn có thể làm quen các bước cấu hình của dòng Firewall này. Mô hình của mình gồm một đường Internet sẽ được cắm vào cổng outside mặc định là port 1. Cổng MGMT mình sẽ nối vào một trong các cổng inside để lấy kết nối Internet. Trong trường hợp không cần Active License và không có giải mạo quản trị riêng thì các bạn không cần dùng đến cổng MGMT này. Phần Active License mình sẽ hướng dẫn trong một video khác nên mình cắm vào cho full mô hình thôi. Mình sẽ sử dụng luôn VLAN mặc định nên các cổng từ 2 đến 8 sẽ thuộc VLAN 1. Giải IP thì mình sẽ đổi sang giải 192.168.1.0/24. Với mô hình này thì các bạn chỉ cần cấu hình Firewall là toàn bộ client phía dưới sẽ có mạng, suite các bạn không cần cấu hình. Với mô hình này thì chúng ta sẽ có một bước cơ bản sau: cấu hình YPPoE trên port 1, cấu hình DNS Group cho các dịch vụ nội bộ và cấp phát DNS cho người dùng thông qua DHCP Server, cấu hình IP cho cổng Inside và DHCP Server để cấp IP cho mạng LAN bên dưới, cấu hình Security Zone, cấu hình Object và Policy cho mạng LAN truy cập Internet, cấu hình NAT-RU để nát mạng nội bộ ra Internet. Mình sẽ đi vào chi tiết từng bước. Các bạn bấm Skip Device Setup ở phía dưới để bỏ qua phần cấu hình nhanh. Tích Start 90 Day Evaluation. Đây là giao diện web của Firewall chạy firmware FTD. Để quay được PPPoE trên Firewall thì đường Internet các bạn cần phải có converter hoặc brick modem nhà mạng để chuyển từ các đường GPON sang RJ45. Cách đơn giản nhất là các bạn brick modem, sau đó nối dây LAN từ modem sang Firewall và quay PPPoE trên Firewall này. Sau khi phần kết nối OK thì các bạn truy cập vào menu Device ở phía trên. Interface. Các bạn lưu ý các dòng Firewall của Cisco đều yêu cầu name IP trên các cổng layer 3. Mặc định thì cổng 1 đã có name IP là outside, còn VLAN 1 sẽ có name IP là inside. Các cổng layer 3 sẽ có mode là routed. Các bạn có thể cấu hình IP, YPPoE. Còn cổng layer 2 sẽ có mode là switchport. Các cổng này sẽ cần phải gán vào VLAN cụ thể. Với name IP thì các bạn có thể đổi sang tên khác cũng được. Firewall vẫn hoạt động bình thường nhưng nó sẽ có cảnh báo chưa có cổng nào tên inside hoặc outside nên các bạn có thể giữ nguyên tên mặc định. Để cấu hình YPPoE trên một cổng thì các bạn di chuyển chuột sang phía bên phải của cổng, cột Action, nhấn nút Edit hình bút chì này. Trong tab IPv4 address chuyển type sang PPPoE. Nhập group name và tài khoản PPPoE vào. Tích chọn Obtain Default Route from PPPoE để Firewall nhận default route qua PPPoE. Chúng ta sẽ không cần tạo default route trên Firewall nữa. IP Address Type chọn Dynamic. Trong trường hợp các bạn thuê đường FTTH là IP tĩnh thì chúng ta vẫn cấu hình IP ở đây là Dynamic nhé. Router của ISP sẽ cấp IP cố định theo cấu hình của họ. Chuyển sang tab Advanced. Ở đây có tùy chọn MTU, mặc định sẽ là 1500. Các bạn sẽ phải giảm giá trị MTU xuống tùy thuộc vào các bạn có sử dụng thêm các dịch vụ khác trong mạng hay không. Các dịch vụ có đóng gói thêm header vào gói tin thì chúng ta sẽ phải trừ đi header đó để tránh phân mảnh gói tin, gây chậm mạng. Mỗi loại dịch vụ sẽ có độ dài header khác nhau nên các bạn cần phải tìm hiểu trước. Nếu chỉ sử dụng Internet thông thường thì MTU các bạn có thể cấu hình là 1492. Nếu mạng bị chậm thì các bạn cần chỉnh lại thông số MTU này cho phù hợp. Nhấn OK. Nhấn Deployment ở phía trên để thực thi cấu hình. Deploy now. Các bạn chờ một lát quá trình deploy xong, Firewall hiển thị IP ở cột IP address là chúng ta đã quay PPPoE thành công. Phần deploy này khá lâu nên các bạn có thể cấu hình xong toàn bộ rồi deploy sau cũng được.
Firewall của mình đã nhận được IP1, như vậy là ok. Tiếp theo chúng ta sẽ cấu hình DNS cho thiết bị. DNS này sẽ được sử dụng cho các dịch vụ nội bộ trên firewall và cấp phát cho người dùng thông qua DHCP. Các bạn truy cập vào menu Object ở phía trên. Kéo xuống dưới tìm mục DNS Group. Ở đây đã có DNS mặc định của Cisco, các bạn nhấn dấu cộng ở góc phải để tạo thêm. Nhập tên và IP của DNS vào, các bạn có thể tạo tối đa 6 server IP. Mình sẽ sử dụng DNS của Google. Quay lại menu Define Firepower. Các bạn vào menu DNS Server ở phía bên phải. Nhấn dấu cộng ở mục Interface và chọn cổng Inside VLAN 1. Bên dưới các bạn chọn DNS Group mà các bạn vừa tạo ở bước trước. Tương tự Management Interface, các bạn cũng chọn sang group này. Management Interface sẽ được sử dụng để kết nối lên Cloud để Active License khi các bạn cấu hình Smart License. Nhấn Save. Tiếp theo chúng ta sẽ cấu hình IP và DHCP server cho mạng LAN bên dưới. Bạn vào menu Define Firepower. Interface. Chuyển sang tab VLAN. Nhấn biểu tượng Edit để cấu hình. Chuyển sang tab IPv4 address. Sau đó đổi lại IP sang giải mạng mà các bạn sử dụng. Các bạn cũng cần edit lại giải IP DHCP cấp cho người dùng ở đây. Mình sẽ đổi sang giải 192.168.1.0/24. Các bạn chưa deploy thì chúng ta vẫn có thể truy cập được thông qua IP 95.1. Sau khi cấu hình xong hết mình mới deploy. Sau khi cấu hình xong các interface, chúng ta sẽ ép các interface này vào Security Zone. Truy cập vào menu Object ở phía trên. Security Zone. Mặc định Firewall đã tạo sẵn 2 zone cho Inside và Outside. Các bạn có thể tạo thêm nếu có nhu cầu. Ví dụ DMZ cho server chẳng hạn. Khi có nhiều zone thì nếu muốn chặn hay cho phép truy cập giữa các IP thuộc các zone khác nhau, các bạn tạo policy với địa chỉ nguồn và đích tương ứng là được. Mình sẽ edit 2 zone mặc định. Nhấn dấu cộng ở phần Interface và add cổng vào. Zone Inside mình sẽ add cổng Inside là VLAN 1 vào. Tương tự Zone Outside mình sẽ add cổng Outside là cổng WAN qua PPPoE vào. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo các object và policy cho mạng LAN ra Internet. Object sẽ là nơi các bạn định nghĩa các đối tượng để đưa vào policy. Các đối tượng ở đây sẽ là giải IP, một địa chỉ IP của một người dùng, theo tên miền để chúng ta có thể cho phép hoặc chặn theo các đối tượng này. Object có thể sử dụng như địa chỉ IP nguồn hoặc đích. Các bạn có thể tạo tùy nhu cầu. Ví dụ các bạn muốn chặn người dùng truy cập vào dân trí.com.vn thì các bạn sẽ tạo object theo domain dân trí.com.vn và đưa object này vào phần destination của policy với action là deny. Thì khi đó người dùng sẽ không truy cập được, đơn giản vậy thôi. Các bạn vào menu object. Chọn menu network. Nhấn dấu cộng để tạo. Mình cần cho giải mạng LAN thuộc VLAN 1 ra Internet nên mình sẽ tạo một object là giải IP mạng LAN của VLAN 1. Type là network và nhập giải IP vào. Các bạn chọn host khi muốn tạo policy cho một người dùng cụ thể. FQDN là theo tên miền. Các bạn nhập tên miền vào.
firewall sẽ sử dụng DNS để phân giải tên miền ra thành các IP. Khi đó DNS phân giải ra IP nào thì firewall sẽ chặn hoặc cho phép IP đó. Range là các bạn tạo theo các IP liên tiếp, ví dụ từ IP 192.168.1.10 đến .1.100 chẳng hạn. Nhấn OK để tạo. Nếu có nhiều object khác nhau nhưng cùng chung chính sách thì các bạn có thể nhấn vào biểu tượng bên cạnh dấu cộng này để tạo object group. Sau đó add các object vào đây là được. Khi cấu hình policy thì chúng ta chỉ cần chọn object group cho đơn giản hóa cấu hình. Sau khi tạo xong object, các bạn vào menu policy để tạo các chính sách cho người dùng. Policy sẽ cho phép chúng ta chặn hoặc cho phép người dùng theo địa chỉ IP nguồn và IP đích. Nhấn Create Access Rule. Đặt tên cho rule. Các bạn đặt sao cho chúng ta dễ xác định được chức năng của rule thông qua tên này. Phần Action, các bạn chọn Allow hoặc Block để cho phép hoặc chặn. Mình sẽ chọn Allow để cho phép VLAN 1 ra Internet. Sau đó định nghĩa traffic dựa trên địa chỉ IP nguồn và đích. Source Zone chọn Inside. Network chọn object mà các bạn đã tạo cho VLAN 1 hoặc các bạn chọn Any ở đây cũng không sao. Tuy nhiên với firewall thì các bạn nên giới hạn theo đúng mục đích của mình, không nên cấu hình là Any. Ports là các port layer 4 để phân biệt dịch vụ. Truy cập Internet thì các bạn chọn Any. Tương tự phần Destination Zone sẽ là Outside. Đối với truy cập Internet thì Network sẽ là Any. Port cũng là Any. Nhấn OK để tạo. Policy chỉ đơn giản vậy thôi. Các bạn xác định xem địa chỉ nguồn là gì, đích là gì, dịch vụ là gì và action tương ứng. Ví dụ các bạn tạo policy chặn một người dùng truy cập vào một website trên server nội bộ thì source sẽ là IP của máy tính đó. Destination là IP của server. Dịch vụ sẽ là HTTPS port 443 hoặc HTTP port 80. Action là deny. Những policy chi tiết các bạn đặt phía trên là được. Chúng ta sẽ thay đổi thứ tự bằng chỉ số order này là xong. Cuối cùng chúng ta sẽ cấu hình NAT overload để cho người dùng nội bộ truy cập Internet thông qua IP1 mà chúng ta nhận được khi quay PPPoE. Vẫn trong menu Policy, khi các bạn click sang thẻ NAT ở bên cạnh, nhấn Create NAT Rule. Nhập tên cho NAT Rule. Create Rule for chọn Auto NAT. Tích chọn Status sang Enable để bật NAT Rule này. Type chọn Dynamic. Source Interface chọn cổng Inside VLAN 1. Original Address các bạn có thể chọn giải địa chỉ VLAN 1 hoặc để any đều được. Destination Interface chọn cổng Outside là cổng WAN. Còn các mục khác thì các bạn để any. Sau khi cấu hình hoàn tất thì các bạn nhấn vào biểu tượng Deployment ở phía trên này. Nhấn Deploy Now để triển khai cấu hình xuống firewall. Các bạn có thể theo dõi ở menu Task List bên cạnh Deployment. Nó sẽ mất vài phút. Chúng ta cần chờ cho quá trình này thực hiện xong. Các bạn chờ một lúc, sau khi deploy phần IP xong thì các bạn sẽ không truy cập được IP 95.1 mà các bạn sẽ cần phải đổi sang giải IP mà các bạn đã cấu hình cho VLAN 1. Các bạn có thể để máy tính nhận DHCP cũng được vì chúng ta đã cấu hình DHCP server trên firewall. Máy tính của mình đã nhận được IP cấp từ firewall. Phần DNS chắc là do chưa deploy đến phần đó. Bây giờ để đăng nhập vào firewall thì các bạn sẽ truy cập theo IP của VLAN 1.
Mình cũng đã truy cập được Internet. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn cấu hình cơ bản dòng Firewall Firepower 1000 series của Cisco để mạng nội bộ có thể truy cập được Internet. Nếu các bạn có thắc mắc hay góp ý nào thì hãy để lại comment để mọi người cùng trao đổi nhé. Và đừng quên like, share cũng như là subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.